Thành Nghị bị fan cuồng vây quanh, ánh mắt biểu cảm của Thành Nghị khiến khán giả phải thốt lên, quá đỉnh. Tình yêu nồng nàn này đã khiến họ trở nên dũng cảm, và ánh mắt lấp lánh của Thành Nghị đã nói lên hành trình hai chiều tuyệt đẹp này. Hôm nay, khi đang xem video, tôi vô tình thấy một đoạn clip ghi lại cảnh fan của Thành Nghị đối đầu với Sasa Ưng fan. Khoảnh khắc đó, một cảm giác ấm áp dâng trào trong lòng tôi, và tôi vô cùng cảm động trước tình yêu thương của họ dành cho Thành Nghị. Sau tiệc mừng năm mới, Thành Nghị ra khỏi hội trường và thấy fan Quách Quả đã đứng đợi sẵn bên ngoài. Thấy cảnh này, Thành Nghị vô cùng xúc động. Anh lập tức mở cửa sổ xe, mỉm cười vẫy tay chào mọi người. Nhưng đúng lúc này, một đám fan cuồng bất ngờ xông lên, dí điện thoại suýt nữa thì dí vào mặt Thành Nghị. Hành động đột ngột này khiến Thành Nghị giật mình, vẻ mặt kinh ngạc hiện rõ. Anh vội vàng đóng cửa sổ xe lại, nhưng đám fan cuồng vẫn không bỏ cuộc, tiếp tục dí điện thoại vào cửa sổ xe, chụp ảnh. Làm sao bọn Quốc Quả có thể chịu đựng được việc người khác đối xử với Trình Nghị như vậy? Bọn họ không hề sợ hãi, xông lên, giật mũ của fan cuồng kia lại và kéo ngược ra. Sau khi xe của Thành Nghị rời đi an toàn, bọn Quốc Quả liền nghiêm khắc giáo huấn fan cuồng kia, mày không được bắn vào mặt Thành Nghị như thế. Chúng tao sẽ không tháo mũ và mặt nạ của mày ra. Nếu mày xóa hết video đã quay, chúng tao sẽ thả mày ra. Đừng ép chúng tao vạch trần chuyện của mày trên Weibo. Những người quốc này thường trông như những cô gái nhỏ nhắn, nhưng khi đối mặt với những fan cuồng nhiệt, họ đã không chút do dự đứng lên và chặn Thành Nghị. Nói rằng họ không sợ thì là nói dối, bởi vì hành vi của nhiều fan cuồng khá điên rồ. Nhưng để bảo vệ thần tượng yêu quý của mình, họ đã tìm thấy lòng dũng cảm vô bờ bến trong trái tim. Sau khi xem cảnh này, một cư dân mạng đã dí dỏm bình luận, sao cảnh này lại có cảm giác giống như một người mẹ thật mạnh mẽ, vậy? Đúng vậy, Gugu và những người khác ban đầu vốn yếu đuối, nhưng vì yêu Thành Nghị nên họ đã trở nên mạnh mẽ và dũng cảm. Tình yêu của Quốc Quả dành cho Thành Nghị nồng nàn và thuần khiết, tình yêu của Thành Nghị cũng sâu đậm và chân thành không kém. Trong lòng Trình Nghị, Quốc Quả luôn đặc biệt, mỗi khi nhắc đến Quốc Quả, mắt anh lại sáng lên. Trong lòng Thành Nghị tràn ngập Quốc Quả cũng quan tâm đến Thành Nghị. Đây chẳng phải là hành trình hai chiều đẹp nhất sao? Bật mí, Thành Nghị, với kỹ năng diễn xuất bùng nổ, đã dệt nên một mạng lưới cảm xúc bằng ánh mắt, khiến khán giả phải trầm trồ khen ngợi. Thành Nghị, nhà ảo thuật cảm xúc trên màn ảnh. Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá nhà ảo thuật cảm xúc đang làm mưa làm gió trong ngành điện ảnh và truyền hình Thành Nghị. Diễn xuất của anh ấy như một sức mạnh kỳ diệu, không thể cưỡng lại. Đặc biệt là đôi mắt dường như nhìn thấu trái tim, mỗi ánh mắt đều toát lên ngàn lời, quyến rũ và mê hoặc lòng người. Tôi nhớ một bộ phim mà chỉ cần một cái nhìn, Thành Nghị đã nắm bắt hoàn hảo thế giới nội tâm của nhân vật. Khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy như mình có thể nhìn thấu màn ảnh và cảm nhận được những đấu tranh nội tâm cùng nỗi đau của anh ấy. Diễn xuất như vậy làm sao có thể không cuốn hút. 2. Câu chuyện bi thương của Lục Vân khiến khán giả rơi nước mắt. Nói về những vai diễn gần đây của Thành Nghị, cái tên Lục Vân chắc chắn đã trở thành một ký ức đau thương. Cuộc đời anh như một bản ballad bi thương, từng nốt nhạc đều chất chứa cay đắng và bất lực. Thi trượt khoa cử, bị gài bẫy, giam cầm, sống cô độc, những trải nghiệm bất hạnh này đã hun đúc nên tính cách bi thương của Lục Vân. Mỗi lần khán giả chứng kiến những trải nghiệm đa dạng của Lục Vân trong phim, trái tim họ không khỏi thắt lại. Họ để lại bình luận, Lục Vân đã chịu đựng quá nhiều, khiến tôi đau lòng. Sự cộng hưởng cảm xúc mãnh liệt này là minh chứng cho kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của Thành Nghị. 3. Phương pháp tuyển diễn viên của Thành Nghị, thử thách bản thân và chạm đến trái tim. Nhìn kỹ sự nghiệp diễn xuất của Thành Nghị, ta thấy một khuôn mẫu, anh luôn thử thách bản thân để đảm nhận những vai diễn có chiều sâu và phức tạp. Những vai diễn này thường sở hữu thế giới nội tâm phong phú và những rối ren cảm xúc phức tạp, đòi hỏi kỹ năng diễn xuất đỉnh cao để thể hiện. Chính nhờ sự thấu hiểu sâu sắc về nhân vật và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời, Thành Nghị đã thành công khắc họa hết nhân vật này đến nhân vật khác khó quên. Sự thấu hiểu độc đáo và khả năng khắc họa nhân vật sâu sắc này không chỉ mang lại cho Thành Nghị danh tiếng rộng rãi mà còn khẳng định anh là một nhân vật độc đáo trong ngành giải trí. Theo cách riêng của mình, anh chia sẻ, một diễn viên thực thụ phải dám thử thách bản thân và chạm đến trái tim khán giả. IV, Hero, Ambition đang thu hút sự chú ý rộng rãi.
Khi nào phim sẽ được công chiếu? Tất nhiên, khi nhắc đến Thành Nghị, chúng ta không thể không nhắc đến dự án mới sắp ra mắt của anh, Hero Ambition. Bộ phim với sự tham gia của Thành Nghị đã thu hút sự chú ý đáng kể kể từ khi công bố khởi quay. Khán giả đã bày tỏ sự mong đợi vô cùng lớn đối với dự án này. Suy cho cùng, với một diễn viên tài năng như Thành Nghị dẫn dắt, chất lượng của Hero Ambition là không thể bàn cãi. Tuy nhiên, ngày phát hành chính xác của Hero Ambition vẫn luôn là một ẩn số. Mỗi khi có tin tức về phim được công bố, cư dân mạng lại bàn tán và suy đoán sôi nổi, khi nào Hero Ambition mới chính thức ra mắt. Tôi hồi hộp quá, tuy nhiên, chúng tôi tin rằng những bộ phim hay không bao giờ là quá muộn. Chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi, chắc chắn chúng ta sẽ được chứng kiến màn trình diễn xuất sắc của Thành Nghị trong phim. Chúng tôi mong chờ Thành Nghị tiếp tục tỏa sáng trên màn ảnh. Thành Nghị, ảo thuật gia giàu cảm xúc, đã chinh phục vô số khán giả bằng tài năng của mình. Dù là khắc họa nhân vật hay thể hiện cảm xúc, anh đều có thể làm điều đó một cách dễ dàng và kiểm soát. Chúng tôi càng thêm hào hứng và tự tin về bộ phim truyền hình rất được mong đợi, Anh Hùng. Chúng tôi tin rằng trong tương lai gần, chúng ta sẽ lại được thấy Thành Nghị tỏa sáng trên màn ảnh, mang đến cho chúng ta nhiều bất ngờ và khoảnh khắc cảm động hơn nữa. Anh Hùng của Thành Nghị dự kiến khởi chiếu vào tháng 8. Các cảnh của Trương Kiến Ni có thể bị cắt, nhưng phiên bản mới sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Bộ phim võ thuật cổ trang, Anh Hùng, với sự tham gia của Thành Nghị, Lý Nghệ Đồng và các diễn viên khác, luôn là một trong những bộ phim truyền hình sắp ra mắt được mong đợi và yêu thích nhất. Tuy nhiên, do những vấn đề liên quan đến hồ sơ trước đó, Anh Hùng vẫn chưa chính thức công bố hay phát hành bất kỳ tài liệu nào, và ngay cả tài khoản Weibo chính thức cũng chỉ là một vật trang trí. Hơn nữa, Trương Kiến Ni, một trong những nữ diễn viên phụ của phim, đã vướng vào tranh cãi về Crazy Horse Show và vẫn chưa được công chiếu, càng làm lu mờ tương lai của bộ phim. May mắn thay, sau nhiều lần điều chỉnh, Hero đã nhận được những tin tức tích cực kể từ khi bước sang năm 2025. Đầu tiên, có tin tức cho biết Hero đã vượt qua kiểm duyệt, và trailer đầu tiên cũng bất ngờ được công bố. Sau đó, phim đã nhận được sự chú ý của CCTV. Mặc dù cuối cùng không được chọn cho một bộ phim truyền hình lớn, nhưng cuối cùng nó đã thoát khỏi tình huống đáng xấu hổ khi bị bỏ qua. Gần đây, những người trong cuộc tiết lộ rằng Hero Aspiration có thể đã cắt và điều chỉnh các cảnh có sự tham gia của Trương Kiến Ni, và dự kiến sẽ sớm có thông báo chính thức. Hơn nữa, phim dự kiến sẽ ra mắt vào nửa cuối mùa hè, khoảng tháng 8. Tin tức này chắc chắn là một bất ngờ thú vị, được truyền thể từ tiểu thuyết cùng tên. Hero Aspiration là một bộ phim kết hợp các yếu tố của giang hồ, võ thuật, chính trị triều đình và chiến tranh. Tập trung vào những thăng trầm trong cuộc đời của nam chính Lục Vân, bộ phim kể về một câu chuyện đầy biến động, pha trộn giữa tinh thần thượng võ giang hồ, những âm mưu trốn cung đình và sự tàn khốc của chiến tranh. Từ trailer được công bố trước đó, chúng ta có thể thấy trang phục và đạo cụ xuyên suốt bộ phim vô cùng tinh tế, cốt truyện nhanh, và các cảnh hành động chính trị được thể hiện với chất lượng cực kỳ cao. Đây chắc chắn là một kiệt tác có thể sánh ngang với bất kỳ bộ phim nào cùng thể loại. Dàn diễn viên của Anh Hùng sở hữu dàn diễn viên tài năng, vừa đẹp trai vừa có năng lực diễn xuất. Dù là về độ nổi tiếng, ngoại hình hay kỹ năng diễn xuất, tất cả đều sở hữu tài năng xuất chúng. Nam chính Thành Nghị là một trong những diễn viên trẻ được yêu thích nhất hiện nay. Nhờ trang phục cổ trang lộng lẫy và diễn xuất xuất sắc trong các bộ phim như Tàn cho tình yêu và Lăng trì liên hoa, Thành Nghị đã được mệnh danh là nam thần cổ trang biết đi, tiếp theo sau Nhậm Gia Luân. Sau nhiều năm kinh nghiệm và trau dồi, diễn xuất của Thành Nghị đã được cải thiện đáng kể. Đặc biệt sau khi tham gia nhiều bộ phim võ thuật, anh đã phát triển kỹ năng chiến đấu và xây dựng nhân vật ngày càng ấn tượng. Trong Anh Hùng, vai nam chính Lục Vân do Thành Nghị thể hiện thật hoàn hảo. Từ những năm tháng trưởng thành cho đến khi trở thành một vị tướng tài ba, rồi vướng vào những âm mưu trốn cung đình và những mối tình vụng trộm, ngoại hình và biểu cảm của anh ở mỗi giai đoạn đều thực sự ấn tượng. Lý Nhất Đồng, người thủ vai nữ chính, cũng là một mỹ nhân được công nhận với gu thẩm mỹ cổ điển. Là một diễn viên thuộc thế hệ diễn viên thập niên 90, Lý Nhất Đồng có thể không nổi tiếng bằng Dương Tử hay Địch Lệ Nhiệt Ba, nhưng với kinh nghiệm tích lũy qua hàng chục bộ phim truyền hình, cô sở hữu kỹ năng diễn xuất xuất chúng, khả năng dẫn dắt câu chuyện và khả năng thu hút khán giả. Trong Anh Hùng,
Vai diễn của Lý Nhất Đồng không quá đồ sộ, nhưng trang phục cổ trang lộng lẫy cùng vô số cảnh quay giàu cảm xúc với Thành Nghị đã khiến diễn xuất tổng thể của cô trở nên bất ngờ thú vị. Ngoài Thành Nghị và Lý Nhất Đồng, Tiêu Thuận Nghiêu, nam thư chính, cũng là một diễn viên trẻ tài năng, vừa đẹp trai vừa diễn xuất tốt, lại có kinh nghiệm dày dặn trong các bộ phim võ thuật. Lần này, anh và Thành Nghị tái hợp sau Lầu Liên Hoa, trở thành cặp anh em song sinh cùng chung sống. Sự cạnh tranh giữa họ rất được mong đợi. Các diễn viên còn lại, bao gồm Bảo Sơn Căn, Vương Thiên Nguyên, Trịnh Nghiệp Thành và Lưu Vân Long, đều là những diễn viên tài năng trong lĩnh vực của mình. Đặc biệt, Bảo Sơn Căn và Trịnh Nghiệp Thành là những diễn viên trẻ thực sự quyến rũ và được yêu thích. Trước đó, những cảnh quay bị rò rỉ từ quá trình quay phim đã cho thấy Bảo Sơn Ân và Thành Nghị đang diễn một cảnh giải cứu anh hùng, và sự kết hợp ăn ý giữa họ vô cùng mãn nhãn. Từ những điều trên, có thể thấy rõ chất lượng sản xuất, dàn diễn viên và cốt truyện của Bão Táp Anh Hùng đều rất cao. Thêm vào đó là sự nổi tiếng và sự chú ý dành cho các diễn viên chính như Thành Nghị, Lý Nhất Đồng và Bảo Thượng Ân. Nếu vai diễn của Trương Kiến Nhi được xử lý phù hợp, bộ phim chắc chắn sẽ có một khởi đầu đầy hứa hẹn, thậm chí có khả năng trở thành một đỉnh cao mới trong thể loại võ thuật cổ trang.